Good evening everyone. Chào quý vị. How are you tonight? Tối hôm nay quý vị ra sao? Cả ngày niệm Phật chắc mệt lắm hả cô Quảng Ngân? I asked cô Yin, she felt very tired reciting Buddha's name all day. We have been working this Phổ Chi here, Phật thất này mà phải đi làm việc. You know, like, so I apologize for a little bit not being here as often as I should be. Thầy xin lỗi, thầy có mặt ở đây thường xuyên như thường lệ. There's too many things. Today we received our drum and bell set. Ngày hôm nay họ chở tới rồi. And the truck from the same companies we got this set here drove into the temple and they hit our post. So there we lost one afternoon trying to deal with them. Ngày hôm nay họ chở tới cái bộ trống với mỏ mới của chùa Quy Sơn Tự. Thì cái ông kia ông lái xe, mấy năm trước ông lái xe tới đây một lần rồi. Lần này ông tới ông hút vào cái cửa của mình. Thành ra phải tốn cái buổi chiều nói chuyện với ông á. But the good things is that it's funny. Cái vị biết không? Tu nó gặp nhiều cái trở ngại dễ sợ lắm. You know, we encounter a lot of obstructions. I've been worried about this set here because we have no insurance. Tôi sợ cả mấy tuần rồi tại vì mình không có bảo hiểm này. The insurance company wanted to charge us $1,300 just to cover for one event like the boat sinks or something. That's it. Thì hãng bảo hiểm á, nó đòi á là $1,300 để chỉ bảo hiểm là trường hợp cái tàu nó chìm thôi, chứ còn ngoài ra không bảo hiểm gì hết đó. I felt it was kind of a rip-off. Thầy nghĩ là nó vậy, nó hơi bắt chẹt mình một tí. Nên thầy cũng chịu mua. So I refused the insurance. I told them I will insure myself. Thành lên ruột có mấy tuần nữa. Lỡ nó chìm một cái là trời đất ơi, chắc là mất mặt dễ sợ lắm. I've been worried for 3 weeks that if the boat sinks, what I'm going to tell them, what I'm going to say to you. Nói vì sao bây giờ? Là sao không chịu, thầy mà sao không chịu mua bảo hiểm? Kỳ cục. Nó tới một cái này nó hút cái cổng. Mấy ngày này biết á, ngày thứ 6 biết là nó tới rồi. Thành mình làm lơ, mình lo chuyện khác. So I knew we got here safely Friday. So I ignored it. So they brought it here and they created new problems. Không ngờ để nó phá đủ chuyện hết đó. But that's encouraging. Mình thấy như vậy thấy vui. Because that means that what we're doing here today is important enough for them to distract us. Có nghĩa rằng cái vị phải nhìn cái gì nó phải nhìn hai bên hết á. You need to look at both sides. You cannot be just look at one side only. Mình cái gì phải nhìn hai bên, giống như mình có đường phải nhìn hai bên, như nhìn một bên có chừng xe nó cán chết rồi nha, đúng không? Thì cái gì cũng vậy. Này mình tới mình thấy nó phá mình hòa như vậy, có nghĩa là cái việc mình cái tu cái hành cái việc ngày hôm nay là có ý nghĩa lắm, nó mới tới nó phá. It means what we're doing here at Phổ Chi at Lưu Mountain is significant. That's why they had to find ways to distract us. Yes, that's good news. Đó là chuyện tốt. Còn nếu một chuyện nó êm đẹp hết thì đâu có gì mà phải nói chuyện đó. If everything is smooth and fine, that means we are really no threat to them at all. Nếu mà mọi chuyện không có chuyện gì xảy ra thì có nghĩa là một cái việc mình làm nó không có ảnh hưởng gì hết, không có hiệu quả gì cả. Đó là chuyện tốt. Yes. All right. Thành ra so we've been this is the 1, 2, 3, 4, the fourth lecture. Okay, midpoint. Tới nửa đường rồi. Okay, of the Phổ Chi. Phật thất mình tới đi một nửa đường rồi. You know, amazing. Lè vậy sao? Time flies by. As I get older, I feel that time is so precious. Càng lớn tôi cảm thấy thì giờ nó quý báu dễ sợ. You know, it's such a blessing to be able to decide the Buddha's name.
được cái cơ hội mà niệm Phật trong cả ngày, rất rất là tuyệt vời, so wonderful. Quý vị biết không, người ta không tin nữa. Most people they don't believe it, but if they take the time, nếu họ mà chỉ chịu khó đó, bỏ một vài ngày tới niệm Phật, they should put 1 or 2 days reciting Buddha's name, the mind will calm down. Cái đầu nó sẽ lắng xuống ngay lập tức. Yes or no? Có là không? It's natural. Nó hay, cái tuyệt vời như vậy. Cái vị niệm thiền á, cả ngày đâu có nổi đâu. Let's face it, if you were to meditate the entire day, that's not possible. Okay? Your legs will, it's just too much. Cả ngày mình niệm Phật, mình thiền cả ngày chịu gì nổi. Nó đau chết, nó đau. Phải không cô Quảng Ngân? Đau. Cô Quảng Ngân, thầy nhớ năm đầu cô Ngân tới Phật làm cái thiền thất là cô vẹo chỗ này, xong quẹo chỗ kia, xong vẹo chỗ này, xong thôi đau dễ sợ hả? Chứ còn cái niệm Phật ấy, the Buddha recitation Dharma door so wonderful. Cái pháp niệm Phật nó rất là tuyệt vời. Tại sao? Mình chỉ niệm Phật ấy, cái tâm nó lắng xuống, bao nhiêu chuyện tự động nó tiêu tan từ cái ngày thứ 2, ngày thứ 3 bộ như nó biến mất. Okay? Cái tâm bộ như nó trống lại. So you recite the Buddha's name all day like this, and second or third day, everything all of a sudden disappears and you calm down. Yes? And that's what's beautiful about this Pure Land Dharma door of reciting Buddha's name. Bởi cái pháp môn niệm Phật nó tuyệt vời như vậy thưa quý vị. Okay? Why does it work? Tại sao như vậy? Because you recite the Buddha's name all day. Mình niệm Phật cả ngày như vậy. Mình đang làm gì? What are we doing? Nó tiêu tan mấy cái tội mình ấy, mấy cái nghiệp chướng mình ấy. It destroys all our karmic obstructions. Thành từ cái đầu mình nó lắng xuống. When your karmic obstructions are destroyed, then your mind settles down. So the point is that, thành cái vị phải hiểu như vậy, cái pháp môn như vậy đó. It's not that it doesn't work. Cái không phải pháp môn nó không có hiệu quả. It's because you stop yourself from reciting Buddha's name. Thiệt sự cái pháp môn này hiệu quả dễ sợ lắm. Tại vì cái vị từ không cho phép mình niệm Phật cả ngày. Okay? So that's nhiều khi bận rộn như vậy thôi, chứ còn nhiều khi mà thành thầy bận rộn gì mà niệm Phật được cái ngày thích dễ sợ. I may be very busy, but when I have a chance to recite the Buddha's name for the entire day, it feels good. Cảm cuối ngày mọi người nó lắng xuống, chiều mọi người tâm nó lắng xuống. In the afternoon, buổi sáng thì lo này lo nọ. In the morning I worry about this, worry about that, plan this, plan that. In the afternoon, everything disappear. Buổi chiều nó biến mất hết. Okay? So anyway, how's your experience? Các anh muốn chia sẻ kinh nghiệm gì không? Anyone? Yes. Thầy con thấy con đọc sách rồi đó, thì nó hiểu như vậy, mà cái 4 ngày học thất này tự động nó hiểu khác, hiểu sâu hơn. Mình hiểu sâu hơn biết. So, when I gotta admit to you that before I encountered Mahayana, my life was full of misery. Nói cho quý vị biết trước khi mà thầy gặp được cái Phật pháp đó, pháp của Ngài Tiến Hóa, nhất là pháp Ngài Tiến Hóa, not just Buddhism, just my master's Dharma. Okay, until I met my master's Dharma, my life was miserable. Cuộc đời thầy nó khổ dễ sợ lắm. Okay, there's no joy in life. Cuộc đời nó không có cái thú vị. Okay, it's because I didn't realize back then I was bipolar. Hồi trước không biết rằng mình là bệnh hưng trầm cảm nặng lắm. My family is bipolar family. Gia đình thầy là toàn là hưng trầm cảm không. And we all crazy. Ai cũng khùng hết. Okay. And you're bipolar,
You ever know anyone bipolar? They're very miserable. Những cái người mà bị hưng trầm cảm, họ đời họ khổ dễ sợ, bất hạnh dễ sợ lắm. And you're never happy. Không bao giờ hạnh phúc đấy, không bao giờ thấy thỏa mãn hết. Okay. It's not just bipolar, but the typical lay person lifestyle is like that. We never have enough, right? Người mình như vậy đó, không bao giờ thấy đủ hết đó. Hả? Everywhere we look, you worries, pressure, and the stress, and we always lacking. Bây giờ thấy cuộc đời nó có nhiều cái sự căng thẳng tinh thần, nhiều cái khổ sở, nhiều cái khổ tâm, mà nhất là cảm thấy cái thiếu cái gì. Yeah? It's never complete. You're never happy. And it's not until I started practicing in Master Shen Hoa, là thêm bắt đầu tu Pháp Ngài Tiên Hóa đó, and I got a lot worse. Càng ngày nó càng nặng thêm, nó càng tệ hơn nhiều. And hello, thank you. Thank you very much. And I never really practiced the Pure Land Dharma Door. Thì thực sự thầy không có tu pháp môn thiền. I was a chan person. Thầy tu pháp môn tịnh độ, mà thầy tu pháp môn thiền. I was a chan practitioner. Tu thiền thôi. And because of that, I followed my master's dharma because I could not find anything that was intriguing enough, interesting enough. Thì theo pháp môn Ngài Tiến Hóa, tại vì thầy đi kiếm hết mà không thấy pháp môn nào mà hay hơn ấy. Kiếm đùng hết tất cả, không gặp cái gì hay hơn. Okay. And I like the fact that my master's dharma is very detailed. It tells you what to do. Cái thích cái pháp Ngài Tiến Hóa ở chỗ là Ngài nói rõ ràng là cái gì đọc cho kỹ, nghe lời giảng cho kỹ, Ngài chỉ cái cách làm, chứ không phải lý thuyết. What I like about his dharma is that it's about practice, practical stuff. What you need to do to become enlightened. Cần làm cái gì mà đắc giác ngộ. Cần làm gì mà đắc vãng sanh. You need to do to attain rebirth. Okay? Nó rõ ràng lắm. Whereas the other teachers, they all talk about theory. Mấy ông thầy khác gì nói toàn lý thuyết không à. Okay? For example, I had this problem. Nhà bây giờ mình có cái bệnh. I'm sick. Bị cái bệnh. Okay? What to do? Làm sao mà chữa bệnh bây giờ? My master has a way to heal illness. Pháp Ngài Tiến Hóa có pháp chữa bệnh. See? Yeah. Mỗi cái vấn đề mình có trong cuộc đời, cái Phật Pháp mình qua cái Pháp của Ngài Tiến Hóa có phương pháp giải quyết. I found it very fascinating is that all the problems you have in life can be resolved by the Dharma. Tất cả Pháp đều có thể giải quyết được. Vấn đề đều có thể giải quyết được. The more you practice, the more fascinating it becomes. Càng tu càng thấy thích. Okay? And so after I studied for a while, sau khi tu một thời gian, cultivated for a while, my master Olsen told me to start teaching. Ngài Tiến Hóa bắt đầu biểu thầy bắt đầu dạy đi. Ngài mới sai thầy đi dạy. And I thought about it. Thầy nghĩ cái chuyện đó. I said, if I were to teach people meditation, very few people can make it. Thầy biết nếu mà dạy cái vị thiền, cái vị theo không nổi đâu. Thiền Ngài Tiến Hóa khó lắm. My master Chan Dharma is very, very advanced. Không bao nhiêu người theo nổi. Whereas, because the Chan Dharma door is a Dharma door for you to attain liberation, to end suffering. This lifetime. Cái thiền là cái pháp môn để liễu cái khổ của cái vị kiếp này. Cái vị tu thiền sẽ hết cái khổ kiếp ngay lập tức. If you practice chant successfully, you end all suffering. Không còn khổ nữa. Không còn khổ. Hoàn toàn không còn khổ nữa. Kiếp này. Okay? But on the other hand, if you cannot practice chant, nếu cái ngược lại, nếu cái vị tu thiền không được á, then chant cannot help you. Thiền giúp cái vị không được.
And that's why I decided that I would teach Pure Land instead of Chan. Bởi vì thầy mới quyết định rằng là dạy tịnh độ chứ dạy thiền không được đâu. Okay. So I started teaching Pure Land and Chan in parallel. Thầy bắt đầu dạy thiền với tịnh độ song song với nhau. So that I could find people who are able to practice Chan, I would teach them Chan. The people who can practice Pure Land, I would teach them Pure Land. Thầy muốn dạy là người nào có khả năng á, thì dạy thiền cho họ để họ đắc cái giải thoát. Còn nếu không á, người không đủ cái căn cơ đó thì có thể tìm cách mà vãng sanh qua Tây phương cực lạc. Okay. Now remember my background is Chan. Phải nhớ rằng cái gốc của thầy là gốc thiền. In Chan is very very simple. Cái thiền nó rõ ràng dễ sợ. In Chan you say cái thiền là tiếng Hoa rõ ràng dễ sợ. Quý vị muốn giác ngộ phải làm cái này sẽ đắc giác ngộ. The Chan Dharma and my masters, the Wei Yang Dharma is very clear. You want to become enlightened, you do this. There's a path. 1, 2, 3, 4, 5, so on. Nó rõ ràng dễ sợ. Okay? But when I looked into the Pure Land Dharma, thầy bắt đầu nhìn cái pháp môn tịnh độ. It's not that clear. It's very confusing. Pháp môn tịnh độ mà quý vị nhìn những sách vở, quý vị đọc ngoài kia đó, thầy giảng the famous Pure Land Master, những ông thầy mà tịnh độ sư, mấy sư tịnh độ mà nổi tiếng đó, họ giảng mơ hồ lắm. They don't have the clarity of steps, things you need to do to attain rebirth. Mấy cái ông sư mà về tịnh độ đó, thầy để ý họ giảng mà không nói rõ ràng những cái biết cần làm cái gì để mà đắc vãng sanh. Nó phải rõ ràng như vậy thì mới gọi là pháp môn tịnh độ. It has to be very clear. If you really understand Pure Land, it has to be very clear. Just like if you understand Chan, you need to, it's very clear. This is what you do in order to become enlightened. It's not that we don't teach you. Because we teach you, but you're too stupid and you cannot do it. Okay? Cái thiền tông chẳng hạn, không phải chúng tôi giấu nghề đâu. Dạy mấy quý vị không hiểu, mà dạy quý vị làm không được. Rồi sau nó quay lại nó chửi mình, nó nói tại sao không dạy tôi? And then they turn around and say, how come you didn't teach me? Okay? That's Chan right there. That goes to proof right there. You teach them, they don't get it. Cái thiền nó dễ sợ, dạy cái gì rồi mà quý vị làm không được, cái vị không hiểu, làm không được. Chịu thôi. That's the problem with Chan. Dạy mà ta không hiểu. What do you do? You teach meditation. You see, this is what you need to do to make a leap. You say, I don't know. I don't like it. What are you going to do? Okay. Thành cái thiền nó khổ như vậy, cái dạy mà ta không chịu làm, kẹt cứng, mình chịu thôi. Okay. Whereas in Pure Land, we don't see the kind of clarity. I didn't find the clarity of steps that we had in Chan. Lúc mà thầy nghiên cứu cái tịnh độ, thầy không thấy rõ được cái đường rõ ràng làm cách nào đi vãng sanh. Tại vì những cái lời giảng họ nói về vãng sanh nó quá mơ hồ. Because I noticed their Pure Land teachings, okay, are too vague. As a Western educated person, đối với một người mà theo cái phương pháp giáo dục cái nền giáo dục ở xứ Tây phương này, okay, I'm conditioned to be Americanized. I said, if I do something, okay, it has to be a clear goal. Làm cái gì phải có mục tiêu rõ ràng. If I practice Pure Land, okay, then it either I become enlightened through the Pure Land Dharma door. Thì nếu quý vị tu pháp môn tịnh độ thì đối với thầy, hoặc là quý vị đắc giác ngộ pháp môn tịnh độ này, it's possible. You can become enlightened through the Pure Land Dharma door. Quý vị niệm Phật có thể đắc giác ngộ được. Okay? Or if you don't become enlightened, nếu quý vị không đắc giác ngộ, then you definitely want to go to the Pure Land. Otherwise, you'll be wasting your recitation this lifetime. Đối với thầy, mình đắc giác ngộ không được á, mình niệm Phật đắc giác ngộ không được á, thì nghĩ nhất mình phải đi qua Tây phương cực lạc thôi. Niệm Phật không phải là phí thì giờ mình sao?
Người ta cứ hứa mình là sẽ đắc vãng sanh mà không biết lỡ mà kiếp này không đắc rồi chừng nào mới đắc bây giờ. If this time I attain rebirth to the Pure Land, when am I going to attain rebirth? Không ai dám hỏi cái chuyện đó hết. No one dares ask that question. The Asians too polite. Người Á Châu quá lịch sự đi, không ai hỏi câu hỏi đó hết. Yeah. See? Ask. You have the right to ask. Raise your hand. Huh? Okay. So over the years, từ qua thời gian thì mới thấy là cái pháp môn tịnh độ đó, cái thời mạt pháp phải rõ ràng, giúp người ta cho rõ ràng làm sao mà đắc vãng sanh. You should be, if you want to teach a Pure Land in this Dharma ending age, you need to be clear about what they need to do to attain rebirth. Người thầy mà dạy pháp môn tịnh độ phải nói cho rõ ràng là mình cần làm cái gì để đắc vãng sanh. All right, and so we take these four chis and these chants to practice the Pure Land Dharma door to elaborate on the Pure Land approach. Chúng tôi bỏ cái cơ hội, những cái Phật thất với những cái pháp hội Chủ nhật đó để giảng cái vị biết về rõ ràng về pháp môn tịnh độ, không theo như cái người Á Châu nó mơ hồ lắm. I feel that the Asian approach is too vague for me, for my Western educated taste. Thì nói cho rõ đấy, okay, là mà in order to attain rebirth, muốn đắc vãng sanh, you need three things, cần 3 cái điều kiện: faith, vows and practice. 3 điều kiện là lòng tin, cái lập nguyện và cái hành. Tín, hành, nguyện. Right? We've been talking about faith the last 3 nights before. Thành mình nói ba đêm trước mình giảng về cái tín. Okay. You need to have faith in order to attain rebirth. Phải có lòng tin mới đắc được vãng sanh. What does it really mean? Nó nghĩa là sao? Okay, you can the Asian patriarch, they explain it in terms of believing Buddha, believing in cause and effect and all those things. Mấy tổ sư người Trung Hoa, người Tàu, người ta giảng là cái vị phát lòng tin về Phật A Di Đà, phát lòng tin về nhân quả, phát lòng tin về tịnh độ Tây phương cực lạc này nọ. I think it could be simply put as the faith. If you were to ask me, put that into one sentence. Nếu mà quý vị hỏi thầy cái lòng tin mà thầy giảng cho quý vị biết ấy, trong một câu thôi, tin cái gì đó. Okay. Here's what I would tell you. Nếu quý vị hỏi tin đó, thầy giảng cho tôi biết cái tin cho một câu thôi, đừng nói mà tôi phải tin tin nhân quả, tôi phải tin là tôi xứng đáng được đi, tôi được tin là cái 48 đại nguyện Phật A Di Đà. It's too many things. Nó quá nhiều đấy. Phải không cô Quang Ngân? Không biết cái nào đúng hay sai bây giờ. Phải quý vị phải giữ ngũ giới, you need to keep the 5 precepts, you know, and all those things. You need to believe in purity and so forth. I would tell you that you can simply have faith in your good no advisor. That's critical. Thì nói tắt rất vỏn vẹn, nói tắt rất vỏn vẹn cái việc tin đó, tin vào thiền tri thức. Because my master said so. Ngài Tiêu Mai nói rồi. You know what he said? Biết Ngài nói gì không? Cái pháp Ngài dễ sợ không Quảng Ngân ơi? It's amazing his Pure Land Dharma door. Pháp Ngài Tiêu Mai tuyệt vời, dễ sợ thưa quý vị.
He said one thing, only one simple sentence. Nói sao? Quý vị biết không? Ngài nói. Muốn nghe không? You want to hear? What did he say? Ngài nói rồi. Hello, would you like to hear? Huh? Huh? Are you? No. Ngài nói sao? He says, Ngài nói câu hay đó. Ngài nói là those who believe will be saved. Những ai mà phát lòng tin sẽ được cứu. Yes, sir. Tin thiện thì thức cái tin ai nữa. I mean, that's just believing you're good enough advisor. And quý vị, what does it mean? Nghĩa là sao? I'm not asking you to believe me. Thầy đâu nói quý vị tin thầy đó. Believe him. Thầy càng khôn đại nhã gì ngay. Believe in him. He'll save you. Tin ổng đi, ông cứu chứ đừng có sợ. Bỏ lòng tin. Tin ổng. Don't believe his disciples. No waste your time. Đừng có bỏ tin đệ tử Ngài Tiến Hóa là dại. Agree? I would never believe in his disciples. Thầy chắc chắn, thầy cam đoan cái gì thầy không tin đệ tử Ngài Tiến Hóa là I believe him. I don't believe his disciples. If you ask me. Hỏi thầy là tôi không tin đệ tử Ngài Tiến Hóa đâu. Okay? So that's why, bởi thầy nói quý vị tin Ngài Tiến Hóa thì you need to believe him. That you need to believe that if you want to go to the Pure Land, quý vị muốn đi Tây Phương Cực Lạc đó, okay? Believe in him, tin Ngài Tiến Hóa đó. Ask him for help. Cầu cứu Ngài đi. Okay? Ask him for guidance on how to attain rebirth this lifetime. Nên xin Ngài, xin xỏ Ngài cái sự được hướng dẫn, được dạy cách mà đắc vãng sanh kiếp này. Đừng có dạy, đừng nghe mấy ông thầy Tàu kia mà nói là chắc chắn là tương lai sẽ vãng sanh. Vừa phải thôi, mình ai muốn đợi đâu. Phải không là đợi làm cái gì? Mình đi ngay à, không có đi kiếp này thì không có đợi nữa. Okay? Ask him. Okay? Ask the patriarchs. Hỏi những cái vị cái tổ sư đó, làm sao kiếp này con đi? Chứ còn cái vị để ý không? Nhớ cháu nó cái vị niệm Phật là chắc chắn sẽ đi. Có nghĩa là sao? Cái vị tin ai vậy? Tin mình hả? Tin mấy người nói cái người mà tà gia nói chắc chắn cô niệm Phật chắc chắn cô sẽ đi hả? Dạy vừa thôi chứ. See, people, the Asians tell each other, you know, say you recite Buddha's name, you for sure you will rebirth. What does it mean? It means that you believe that you in yourself you can go. Does it mean you believe in this lay person who tells you that you can go? You should be smarter than that. Okay? Is that clear? Xin đi. Okay. And so that's how I would explain the faith Dharma. Nên đối với thầy thì giảng cái tín ở chỗ đó đó. Nó dài dòng, nhiều quanh co cho vui vậy thôi. Chứ còn chung quy đó, quý vị nên tin một cái người mà có đủ cái khả năng mà giúp quý vị đi vãng sanh được. I'm trying to tell you that he is the person who can bring you to the Pure Land, who can help you attain rebirth to the Pure Land. Ngài Tiến Hóa là cái người mà có khả năng giúp quý vị đắc vãng sanh kiếp này. Có khả năng. I know that. Thầy biết cái chuyện đó. Thành ra xin Ngài chắc ăn nhất. Xin xỏ.
Okay? You ask. Bạch Hòa Thượng, con cần làm cái gì để có đắc vãng sanh kiếp này? You ask him. Great Master, what do I need to do to attain rebirth in this lifetime? Okay. Ngài có nhiều pháp giúp quý vị đắc vãng sanh kiếp này. He has a lot of dharma that's can help you attain rebirth this lifetime. All right. Any questions? Giảng này xong rồi đó. Now you can go over to see Master Hsuan rồi. Bây giờ quý vị qua gặp Ngài Tiến Hóa đi. Cười khúc khích. Yeah. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Không dám hỏi nữa. Để thầy qua hẳn thiền với tịnh là một, chỉ mật với tịnh cũng là một không thầy? Mật với tịnh cũng là một luôn. If I said that Chan and Pure Land are one and the same, then what about the secret school? It's the same as well. Okay, cũng là một thôi. Alright. Nhưng cái dùng nó khác. They may be the same, but the use is different. Nghĩa là sao? What does it mean? It's the same process. It's the same goal. Cùng mục tiêu thôi. Đều cái áp dụng nó khác. Giống mình có cái kềm, có kéo, có búa vậy đó. Just like you have different tools to achieve your goals. It's the same goal. Nó cùng cái mục tiêu, cùng một cái đường đi. Để cái dùng nó khác nhau. Có nghĩa mình những cái khí cụ nó khác nhau. Dạng như khi mình cần dùng dao, nhiều khi mình cần dùng cái búa, nhiều khi mình dùng cái cưa thì nó lẹ hơn. Thành tất công chuyện nó lẹ hơn. Okay. Alright, does it help? Cô Quảng Ngân. Tại sao mà Ngài còn bây giờ đó, ví dụ đi Tây Phương Cực Lạc phải làm cái bài vị nữa. Miễn mà Ngài nói bây giờ con ai muốn đi đó để cho thầy cho đi hết. Thì mình đâu thành đâu có cần mà làm cái bài vị đẳng sanh đâu. Thì đâu có biết đâu, có chuyện của họ đâu phải chuyện của thầy đâu. Sao hỏi thầy? Thầy với vạn thành không có liên can với nhau, hoàn toàn không có liên can với nhau. Không, đâu có ai nói chuyện đó đâu. Bên kia đâu có nói đâu con. Không ai nói chuyện đó. Ai nói? Không. Họ nói con muốn đi và vãng sanh, con phải có cái bài vì vãng sanh. Đâu có nói là con đi vãng sanh kiếp này. Thầy chỉ con chiêu này chứ độc chiêu mà tụi nó không dám đụng tới. Ngài Chân Hóa chưa dạy họ cái chiêu này. Họ chỉ dạy cái thì giống như là trong tương lai con sẽ đi vãng sanh, đó là đúng. Để mà quý vị tới mà nói tôi thỉnh bài vì vãng sanh này kiếp nào tôi đi được không á là chuyện khác à. Ai nói? Ngài đâu có nói vậy đâu. Họ nói là cái tuổi Đài Loan nói vậy thôi chứ còn mình với cái vị bây giờ thầy chỉ mắt cái vị mắt mèo cái vị vậy đó là tại Ngài Tiến Hóa chưa dạy họ cái pháp kiếp này, thành họ mới làm theo cái truyền thống á, của bên Tịnh Độ Tông á, là trong tương lai cái vị sẽ được, thì với họ được cái bài vị vãng sanh của họ cái vị sẽ được sớm hơn với cái bài vị vãng sanh chỗ khác, đó đúng. Thầy vẫn có lợi như thương. Nhưng chỉ cái việc cũng đường tắt hơn nữa là tới mà hỏi là kiếp này ra sao, tôi muốn đợi, hiểu không? Nó mới có. Dân Đài Loan làm, cái tàu ta làm, chứ còn Niệu Hóa đâu cần đâu.
Thằng đó đâu phải. Nói người ta đâu có tin đâu thầy. Thì bởi vậy nói làm cái gì? Rồi nói không có tin, rồi tới ngày sau người ta tin. Thì đúng rồi. Người ta làm quá thì người ta đây trở dâm người ta làm. Thì tại vì Ngài biết, từ sau khi Ngài qua đời rồi, người ta mới biết đây là ông thánh nhân, thánh tăng. Thế hồi tới đó thì họ mới thỉnh bài vị vãng sanh, giống như cúng dường với Ngài vậy đó. Thì họ khôn lắm, người Tàu khôn, họ cúng như vậy đó, họ được cái phước, chứ đâu phải họ đâu có hiểu cái đó là vãng sanh. Ngài đâu bao giờ nói là quý vị tới cúng bài vị vãng sanh tôi quý vị sẽ được vãng sanh kiếp này đâu, đâu có nói đâu. Cái đó là sau này đệ tử Ngài theo những chùa Tàu khác làm như vậy. Okay. Thì rất có lợi cho Phật tử, nhưng đâu có cái pháp vãng sanh của Ngài Tuyên Hóa trong đó. Cái đó nó không có 49 ngày nữa mà sao nói chuyện bài vị vãng sanh? Đâu có 49 ngày. Cái vị bây giờ trong gia đình có người chết đó, khi vị tới vào một thành thịnh 49 ngày nó có làm không có. Học trò thầy trong lớp tới đó biểu tới đó thịnh nó không chịu làm. Học trò Ngài Tiến Hóa nó nói bây giờ ông chết rồi đó, ông nói tới ông là đệ tử Vạn Mật Thành, tới Vạn Mật Thành mà thỉnh 49 ngày đi, họ lo cho. Tới Vạn Mật Thành họ nói không có, chúng tôi không làm chuyện này. Okay. Is there some clarification I did for Gojin where she thought that over there there's some confusion, and it arose on the fact that their Pure Land Dharma is like the Asian, very, very vague. It is better than the other temples, but it's still very vague. Okay. That is why their followers over there are confused by the Pure Land Dharma door. Thì thật là bên cái nhóm mà đệ tử bên đó họ bị mơ hồ về cái pháp vãng sanh vì vậy. Tại vì không phải cái pháp mà ngài truyền lại cho họ. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Master, so what does it take to go to Pure Land this lifetime? What do we need to do? Have faith in the right, good knowing advisor. That's what the faith is about. The key there is have faith in the right teacher. Okay? You don't know which one it is. That's why I'm telling you could trust this old monk here. He's the right teacher. Okay? He's one of them. So you ask him first. Thành ra cái câu hỏi là làm sao mà đáp vãng sanh kiếp này, thì nói cái đầu tiên cái việc phải tin. Tin gì? Đừng nói rườm rà, tin một cái người thiện trí thức mà có thể làm được. Thì cái người thầy biết, thầy cam đoan cái vị thầy biết chắc chắn làm được là Ngài Tiến Hóa. Không phải là người duy nhất. Ok? Nhưng để quý vị tin một người như vậy rồi á là đủ rồi, là tự động người ta sẽ mình cứ xin từ từ người ta sẽ dẫn đường cho quý vị. Ok? But nhưng điều quý vị phải hiểu á, cái lòng tin đó nó cần cái thử thách. Lòng tin thực sự thật tin là không tin, nó là chỉ nói cái miệng thôi. You have to be careful when you talk about faith. You're going to have to endure. You say, I believe in you. Yes, it's easy to say I believe in you. But when you say I believe, that's when you encounter tests. Một khi mà quý vị nói là con tin thầy rồi á, quý vị phải qua những cái thử thách để có thể quý vị thiệt sự tin là không, chứ đừng có tưởng là nó tin con tôi tin thầy phải cứu cho con, không có cái chuyện đó đâu. Chứ không say là I believe in you therefore you must save me. You said so. I mean I believe in you and therefore you lying or something. Đừng nói là thầy đã nói là ai mà tin tôi cứ phải cứu. Cái tin đó nghĩa là quý vị khi mà quý vị tin rồi qua những cái thử thách để càng ngày cái lòng tin quý vị nó càng mạnh thêm, là lúc đó quý vị sẽ được cứu.
That's what is behind that statement. Okay? Nghĩa là khi mà quý vị tin rồi đó, thì quý vị sẽ gặp những cái thử thách để coi cái trình độ tin của quý vị ra sao. Chứ đừng có tưởng là mấy ông hòa thượng, mấy cái Bồ Tát nó dễ dàng đó, tôi con tin hòa thượng là ngày nay ngày mai con đổi ý. Đâu có chuyện đó được, đâu có dễ vậy. That's why, bởi có 3 cái phần tín, hành, nguyện như vậy. Because có 3 phần. That's why there are 3 components: faith, vow, and practice. The faith involves vows and practice. Trong cái lòng tin đó, nó có cái nguyện và có cái hành luôn nữa. Is that clear? Hiểu không? Cái vị tin đó, okay, thì cái vị phải có cái hành để chứng minh cái lòng tin của mình. If you really have faith, you must do something to prove that your faith is for real. We all have to do that. Ai cũng phải làm như vậy hết á. Okay? In Mahayana, trong cái đại thừa mình, Phật pháp mình đó, một khi quý vị phát cái lòng tin rồi, quý vị sẽ được thử thách. Once you bring forth the faith, the mind of faith, you'll be tested. Expect that. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, then time is up. Sắp hết thì giờ rồi. This is so wonderful. Bà cười khúc khích nữa. Yes. Mất hy vọng hết. Mất hy vọng hết. Sao vậy? Tại sao mất hy vọng? Trời ơi, thấy đường rõ ràng, tin ông là rồi xong rồi. You know why she did that? Why? She believed in you than in this Master Shung Hua. You believe more in me than Master Shung Hua? Oh my God, you shouldn't have done that. Nó cũng vậy thôi. Chả coi gì, chả cái gì là hết. Mình một khi mà con tin thầy, con biết bây giờ đặt cái lòng tin đó cùng lòng tin đặt con Ngài Tiến Hóa, nó chắc ăn hơn. Cũng vậy thôi. What? Nói sao? I have to go. Okay, anyone else? Yeah. Okay. So once you have the faith, okay. Một khi quý vị có lòng tin rồi đó, then you have to make vows. Quý vị phải bắt đầu lập nguyện. Okay. Cái này, I need to explain this to you so that you understand that the requirements of rebirth. Nói để giảng cái vị biết đó, là những cái điều kiện của cái vãng sanh, chứ không có dễ như cái vị tưởng. It's not that simple. You don't just say that I recite the Buddha's name and that's it. I'm going to be reborn this lifetime. Đừng có nghĩ là tôi chỉ niệm Phật là kiếp này tôi đi được vãng sanh. Đâu có dễ vậy. Once you explain all these 3 contingencies, it's not that simple. Khi mà thầy giảng cái vị biết ba cái điều kiện, cái thì thấy rõ ràng nó không dễ như người ta nói cái gì đâu. Okay. Now you have to make vows. Lập cái nguyện, đúng không? So they explain it to you as I vow to be reborn to the Pure Land. Nói là người ta nói là cái vãng sanh là cái nguyện đi Tây Phương Cực Lạc.
You know how many people made that vow to go to the Pure Land and they can't go? Biết bao nhiêu người đã lập cái nguyện rồi mà đâu có đi được, không phải cô Diệu Nga? Đâu có đi được đâu. Lập quá trời mà đâu có đi được đâu. So what's wrong? Sai chỗ nào? Sai chỗ nào? What's wrong? What's missing? Thiếu chỗ nào nhé? Không, đừng khoan nguyện, chưa nói hành, từ từ nữa. Còn ngày mai, ngày mốt nữa, cô ơi, nói hết rồi, ngày mai mốt em có chuyện nào mà nói. What's wrong? Huh? Their pathway, their direction, their who they trust to go and follow. It's the same problem, Julie. You make a vow to go to the Pure Land. It's not enough. Isn't that clear to you? Quý vị thấy không? Rõ ràng cái pháp người Á Châu nó mơ hồ đúng không? Ta nói là con nguyện con đi Tây Phương Cực Lạc. Thầy dạy con nguyện đi Tây Phương Cực Lạc kiếp này. Tại sao người Á Châu không dạy cái việc cái đó? I don't get it. Why is the Asian don't teach you that? It bothers the heck out of me. I vow to go to the Pure Land this lifetime. Not tomorrow, I mean not next lifetime. Tại sao không dạy cái việc cái đó? Nó kỳ dữ. Yes sir. Thầy ta còn dạy hay là mình phải cầu nguyện phẩm, có gì không được lọt xuống trúc phẩm hoặc Cái đó là tham con, cái đó là tham. Dạy cái tham là trật rồi, pháp trật rồi. You see, he says these Vietnamese are, these Asians, typical Vietnamese, typical Asian. Mấy người Việt Nam mà ba xi lô cô dễ sợ. Đó là có nguyện được thượng phẩm. Đâu có cái chuyện đó được. You say that the Vietnamese say they teach each other that I vow to be reborn with upper grade, upper grade. Tôi là nguyện thượng phẩm. Dạy nhau vậy không à? Nói cái miệng này. Cái đó là tham, dạy cái tham. Can't you recognize it's just teaching you about greed, to be greedy? Okay? Yeah. Mục tiêu đặt ra tu. Con vào chùa bao lâu con mấy cái Phật tắc con lập được cái nguyện gì rồi? Sao nói mục tiêu được? Hả? Thấy người Á Châu thấy cái pháp thì tịnh độ người Á Châu thấy nó lủng củng không? You see how the Asian rebirth Dharma is so vague? He said, yes, I vow to be born to the Pure Land. And then the Asians say, and they leave it hanging like that. Okay, it's true. You vow to be born to the Pure Land, yes, you will be reborn in the Pure Land. But not necessarily this lifetime. Nó cũng lủng củng chừng đó thôi. Là cứ nguyện là vãng sanh là xong rồi. Đương nhiên vãng sanh trong tương lai sẽ vãng sanh rồi. Đâu có nói là vãng sanh kiếp này đâu. Á Châu lộn xộn. Asian are too vague for my taste. Yes. So does it help if we write, like, I vow to go to the Pure Land this lifetime? We all write it and we give it to you and you give to Master Sungwa for us. Nhỏ chế dễ sợ. Nhỏ chế quá. This woman is too creative. Bắt chẹt cho được hả? Cổ hỏi là bây giờ nếu như con đề nghị là con biên lập cái người biên xuống cái người đàng hoàng, ký tên đàng hoàng, rồi notarize luôn nữa, ok. Xong rồi đưa trình cho thầy, xong thầy trình với ngài Tiến Hóa được không? Thì lập nguyện ngài Tiến Hóa lập nguyện với thầy đâu có lời gì đâu. You don't need to make vows to me. Yes. Witness. No, the vow dharma is very interesting. Cái nguyện, cái pháp nguyện nó hay lắm. Là yes. Con thưa các con
con đi chơi hoài chứ cái thuyền của con của thầy đi rồi bỏ lại đây thì tụi con không đi chơi quá. Cái khổ vậy đó. Ngài Tiến Hóa thiệt sự là Ngài không giảng cái pháp tịnh độ rõ ràng. Thành ra bây giờ thầy mới có việc làm như vậy đó. Thầy mới có giảng quý vị biết Ngài đã nói như vậy rồi mà quý vị không để ý. See, the truth is that my master explained the Pure Land Dharma door again already, but you weren't paying attention. That's why I have something to do. That's why I can explain to you. You re-specify what he means and help clarify for you. Okay. Cái nguyện đó là cái nguyện nó càng lớn chừng nào đó thì công đức nó càng lớn chừng đấy. Okay. Your rebirth, your chance rebirth are in correlation to the kind of blessings you generate. Quý vị đừng bao giờ quên rằng á, là cái vãng sanh quý vị đó là quý vị qua một cái chỗ đó quý vị cần nhiều phước mới qua nổi. You cannot attain rebirth unless you have a lot of blessings. Is that clear? Quý vị đồng ý không? Không có phước sẽ qua được. Right? I'll give you an example. Bây giờ cho quý vị cái ví dụ này. You know, Mar-a-Lago in Florida. Cái club của ông tổng thống Donald Trump đó. You know how much is membership per year? Quý vị có biết mỗi năm là trả bao nhiêu cái tiền membership không? What's membership in Vietnamese? Tiền thành viên đó. Cái lệ phí thành viên mỗi năm quý vị biết bao nhiêu? You know how much it is? Có biết không? Ai muốn biết không? Anyone knows? Thắng? Không biết. Google it. Hey, xin you Google what's his membership, cost of membership of Mar-a-Lago membership. Hả? Biết bao nhiêu? I heard $200,000. Thầy nghe đó, $200,000 một năm. It used to be less than that, and then Donald Trump became a president, and all of a sudden it jacked it up to $200,000. Lúc trước thấp rẻ hơn nhiều. Khi mà ông Donald Trump thành tổng thống, giờ mỗi năm phải trả $200,000 mới làm thành viên được. Can you afford it? I can't. Thầy đâu có đủ sức vào đâu. So, thành mình chỉ qua hình thôi chứ mình đâu có vào nổi. So you get to see the pictures. That's all you see. You can't get in. Nổi cái club ông Donald Trump mình vào không nổi, sao cái gì đòi Tây Phương Cực Lạc nữa. I'm asking you, if you can't even afford Donald Trump the Mar-a-Lago membership, how can you expect to go to the Pure Land? Huh? How is it possible? You see? Phải có phước mới làm được chứ. Right? So when you have faith, quý vị lúc ấy phát, quý vị the principle is this. Quan điểm thưa quý vị như vậy. Quý vị phải có phước mới đi được. We all agree on that, right? Ai không đồng ý là mình có đại phước mình mới đi được. Yes? We all know that. Ai đồng ý phải sư cô già. Mình có phước mới đi được chứ nó khơi vậy. Mình bận có đông đòi vào chỗ sang sao được, đúng không? Thầy mới chứng minh quý vị biết á, cái chỗ sang như ông tổng thống Mỹ đó, mình vào không nổi, tại chỗ sang mình nghèo đâu có vào nổi, đúng không? Nghèo sao đòi với cao đâu có được. Thì bên Tịnh Độ Tông cũng như vậy đó, quý vị có phước quý vị mới tới được. I just proved to you that in our world you need to have, you cannot be poor to reach those fancy places. Same thing in Pure Land. Okay, you need to have great blessings in order to go there. Yes. Sáng năm sẽ sang. Tao đang đợi cái Quy Sơn Từ để tao con cấp đồ cho bà overnight. Quy Sơn Từ tao làm xong một cái rồi tha hồ tao trả nợ. Yeah. Rõ ràng cần cái phước mới được, đúng không? Clearly you need a lot of blessings. So everything you do in order
to attain rebirth, you aspire for rebirth, you need to create blessings. Day and night. Yes. Quý vị đồng ý không? Mình muốn đi theo phương hướng là phải tạo phước ngày đêm, chứ đâu có chuyện nó không có cái khơi thầy cho con phước này, give me some blessings. Are you crazy? I have the blessings, I will not give it to you for free. Thầy mới có phước, đương nhiên thầy cũng cho quý vị miễn phí rồi, chắc chắn là forget it. I like you a lot, but you know, I don't like you that much. Yes. Yes. Uh-huh. How do you what? At night? I don't know at night, but let me explain to you. You don't ask questions I can't answer. Jeez, Julie. Okay. So, if the premise we all agree that we need to create blessing, mình đồng ý là mình ai cũng tạo phước, đúng không? Đại phước, we create a lot of blessings. Let me tell you, nói quý vị nghe. Let's say you have faith. Vì mình nói cái tín đi, gọi là cái tín. You have faith. When your faith is being tested, that's when you create great blessings. That's why. Khi mà khi nói cái về cái lòng tin đó, mà khi nói tôi tin, hàng thầy dạy cái vị tin ngày thiền kiến thức cái ngày sau này đó, okay. Thì quý vị biết không, Ngài sẽ thử thách quý vị, mà nếu quý vị qua cái thử thách đó, cái phước quý vị nó lớn dễ sợ lắm. Ta đừng có sợ cái thử thách. Okay? I'm telling you, if you say I believe in Master Hsien Hoa, I'm warning you, he's going to test you. If you can pass those tests, your blessings are incredible. If you pass them, they're incredible. That's how you create a lot of blessings very quickly. Thành vì các ông thầy, một khi mà quý vị phát lòng tin như vậy đó, Ngài sẽ thử thách quý vị để giúp quý vị tạo phước, chứ không phải để làm khó làm dễ quý vị. Is it clear? Nghe có hiểu không? Is it clear to you? When you say I believe in you, he's going to throw a test at you, not to create difficulties for you, but to help you create blessings. That's why. They don't do it out of meanness. Không phải làm cái này vì khó khăn cái gì đâu. Is it clear? Thành lúc mà khi phát tâm á, sẽ gặp cái thử thách để tạo cái phước cho mình. See? Thấy rõ ràng không? Muốn tin á, là người ta thử ngay lập tức. If you believe, you test you right away. Nó tự động. It's automatic. You say, I believe in you, here's the test. Show me. Đồng ý không sư cô? Cái miệng nói đâu có được. Thử ngay lập tức à. Thử mới chịu làm là không làm. Đồng ý không có ngân? Phải có nhá, có chuyện. Nếu không mà nó cứ con tin thầy, con tin cô, con tin cha, con tin Chúa, tin đủ thứ hết mà không chịu làm gì hết, thì gì nào mới có phước đi bây giờ. It's the same. I say, I believe in God, I believe in Allah, I believe in everything, I believe, and you don't do anything. How the heck can you have blessings to go to the heavens? By believing? Really? God, is that really silly? So, thành ra cái vị biết không? Mình phải tạo phước. Thành vì vậy ấy, vì phát lòng tin sẽ bị thử thách. Phải qua cái thử thách đó mới tạo ra phước được. Is that clear? Nghe rõ ràng không? Is that clear? When you have faith, you'll be given a chance to create blessings by going through tests to prove your faith. That's it. Đó mà cái pháp đó như vậy. It's not free, trust me. Không có chuyện gì mà miễn phí đâu quý vị. It's not, đừng có nói cứ mở cái miệng không chịu làm. You don't open your mouth and do nothing. Nothing's going to happen. Right? Alright? What about vows? Cái nguyện sao? Okay? Now, I taught you. Thì dạy cái gì đó, cái nguyện, mình nguyện đi kiếp này. Fundamentally, cái pháp vãng sanh này, cái dùng của pháp vãng sanh này để cứu cái vị kiếp này, đừng có đợi, đừng có dài mà đợi. Let me tell you, let me remind you, the Pure Land Dharma door is designed to help you escape right now. Do not miss this chance. Is that clear? Đồng ý chỗ đó không? We all agree on that, right? We know this great escape. That's
Take advantage of it right now, this lifetime. Let's not miss it again. Agree? Đồng ý không? You've been missing this chance all this lifetime. That's why I'm reminding you. Thầy, quý vị đã từng lỡ chứng đò biết bao nhiêu kiếp rồi. Bởi thầy phải nhắc quý vị lại như vậy đó. That's why I have to remind you. That's why don't miss it again. Make a vow. I'm not going to miss it again. Thành mình phát cái nguyện. Con không muốn lỡ chứng đòn lần nữa đâu. Right? Right? Now, how do you create blessing để mà không lỡ chứng đòn? How do you create blessing in order not to miss it this time again? Làm sao mình with this vow đó mà cái phát nguyện đó, làm sao mà quý vị cần làm cái gì, dùng cái phát nguyện để mà tạo phước để mà không lỡ chứng đòn này được? Remember, cái phát nguyện là phải tạo phước cho quý vị mới đi được. So when you make a vow, you make these vows, they're supposed to create blessings for you. Có nghĩa là quý vị á, cái pháp nguyện của Tịnh Độ Tông mình á, là quý vị lập cái nguyện vì cái cách mà quý vị lập cái nguyện nó tạo phước cho quý vị. Is that clear? Nghe rõ ràng không? So you don't make just one vow. Thằng quý vị không nên làm một cái nguyện thôi. You make multiple vows. Làm nhiều cái nguyện khác nhau. Is that clear? Don't say, I want to go to Pure in this lifetime. And then, I'm done. Let's go to the beach. Đừng có ngồi đó mà nói là bữa nay tôi học được cái pháp là tôi nguyện là tôi sẽ vãng sanh kiếp này là xong rồi, xong đi chơi. Ăn Noel chơi rồi. Đâu có. Lập nguyện tiếp. You create more blessings. Okay? I vow to go to Pure Land this lifetime in order to save my mother, my father. Mình lập cái nguyện mà nói là con muốn đi Tây Phương Cực Lạc kiếp này để con cứu cha mẹ con. Yes? That's blessings right there. Đó là phước đó quý vị. Yes? Đúng không? Mình qua đó để mình cứu cha mẹ mình chứ đâu phải mình qua đó để mình sung sướng của mình đâu. We go there to save our parents, not for ourselves. Is that clear? Vì cái tâm vị tha như vậy mình mới có phước được khi mình lập cái nguyện. That's because of your mindset of going there is not for yourself, but to help others. That's why you create blessings. Cái tâm mình chỉ cần lập cái nguyện như vậy không tạo phước không thể tưởng tượng được. You create the right vows, you create incredible amount of blessings. Là tại sao những người Á Châu không dạy cái đó? Why aren't the Asians teaching you that? Sao kỳ dữ vậy? Ai cũng dạy cái việc con nguyện đi Tây Phương Cực Lạc. Vừa phải thôi, có phước vậy đó mà đòi mà cứ lập cái nguyện hoài chừng đó thôi, đi tới đâu bây giờ? The Asian only teach you, I vow to go to the Pure Land. How on earth is going to create blessings for you? You just say that. I vow to go to Pure Land this lifetime. I'm in a hurry because I want to save my parents. Con muốn đi có gấp có đó để con muốn có cơ hội mà cứu cha mẹ con. Yes? I want to save my children. Muốn cứu con cái con. Yes? Hello, you agree? Huh? Yes? Đồng ý không? What about your grandchildren? Cháu mình là sao? Yes? Cháu luôn hả? Chích được không? What about your great grandchildren? Yes? Huh? What about your ancestor? How about tổ tiên mình? Yes? Huh? 7 generations, he says. Tổ huyền thất tổ, cửu huyền thất tổ. Huh? 7 đời. Yeah. 7 generations. How about even better than that? Còn hơn như vậy nữa. All living beings. Tất
tất cả chúng sanh. Con nguyện qua đó, con thành Phật càng sớm càng tốt để con cứu tất cả chúng sanh. Bao nhiêu đời vợ cũ con cứu hết. I want to save all my wives. And husbands. Don't forget us. Một ông đó hả? Không có, đời trước nữa. All the husbands, all my prior lives. Kiếp tất cả chồng kiếp trước của con nữa. Yes. Cái tâm như vậy đó. Bây giờ Thân Hương nghe không? Thân Hương nghe không? Vì cái tâm như vậy đó, cái tâm như vậy phước mới nhiều hơn. Đừng có đòi con một mình. Con hiểu không? Thầy kiên nhẫn dạy cho cô, đợi cô kiên nhẫn rồi giờ thầy mới giảng cô biết á. Đừng có dạy con một mình đâu. Mình phát cái nguyện, con qua đó để con cứu người. Chứ con qua là đương nhiên qua được rồi. Ok? Nếu con qua để con làm đại sự, chứ không phải lo để mà sung sướng. Sung sướng là cái con nít nó đòi sung sướng. Mình người lớn mình làm đại sự. You see? I'm teaching Chin Xiang now. I've been patient with her for 7 years now. Kiên nhẫn với cô là 7 năm trời. Cô đòi những cái Tây Phương Cực Lạc. Ok, sướng lắm. I've been telling her, you go to Pure Land, it's wonderful, it's so beautiful over there. You have no more suffering. Cái vụ của 2 năm đó rồi, bây giờ mới nói sự thật. Mình qua đó, đương nhiên mình sung sướng rồi. Nhưng điều mình phải qua đó, mình muốn qua đó sớm hơn nữa, chắc ăn hơn nữa. Mình lập cái đại nguyện, qua đó dễ hơn nữa. Hiểu chưa? She's been asking me, tell me what I need to do to go there. I don't care. Chant, whatever. I don't care. I don't care. Six page hoặc sutra, đừng có nói chuyện thiền, đừng nói chuyện lục tổ rồi. Tôi không cần phải chuyện ngồi chuyện nghe. Chừng nào tôi đi Tây Phương Cực Lạc được. Cái bà này cả đời tới đây, tôi là cuối tuần thì tới. Tôi cần làm gì đi Tây Phương Cực Lạc. She's been going there for every Saturday, Sunday, weekend. She said, biểu thằng con chở tới. Thằng con là 3 giờ sáng nó mới đi chơi về. 7 giờ sáng dựng đồ nó dậy đi mai chở tao tới chùa. Hành nó vậy đó. Cuối tuần nào cũng bắt nó chở, xong bắt nó tới đón, đúng không? Tới để làm gì? Làm sao mà tôi every time she goes to the temple, every weekend she says, that's what I also need to do to go to the Pure Land. Mỗi tuần tới học thêm một chiêu, mình cần làm thêm tí xíu nữa để mình đi với vãng sanh, đúng không? I know this woman, schemy woman, tính toán dễ sợ lắm. Bây giờ tôi chỉ cái chiêu là mình qua đó để làm, giúp hết tất cả, chứ mình không lo thân mình nữa. Okay, so now I'm teaching her. You go there. Yes, you go there. But you can go there quicker by making great vows. Qua đây lẹ hơn khi mình lập cái đại nguyện. Make sense to you? Yes? Đừng có lo cái thân mình. Thân mình là tiểu sự. Mình qua đã làm đại sự. Quý vị nghĩ chứ coi, Phật A-di-đà rước quý vị về để mà lo cho cái thân quý vị thôi hả? You think about Amitabha Buddha. He goes here and brings you back there just for you to benefit yourself? No. You say, okay, I put you on the waiting list. Nếu mà cái tâm quý vị cho nó tôi qua để tôi tư lợi tôi thôi ấy, thì Ngài A Di Đà sẽ nói để cho nó đợi một tí đi. Mấy người mà là có đại nguyện ta đi trước. See, if I were Amitabha Buddha, which I'm not, okay, I would prioritize these people by vows. Thì đúng rồi, nhưng đều mình mục tiêu mình qua không phải để cho mình, nói tới Phật cho rõ ràng như vậy đó. Người Á Châu mình á, là chỉ được học là con qua đó thì con sung sướng, con không khổ nữa thôi, cái đó là sai, hoàn toàn sai lầm. Ok, cái nguyện, cái phát nguyện là mình qua đây mình cứu tất cả chúng sanh. Chứ phải biết nhất phải qua đây con cứu cha mẹ con, cứu con cái con, đó chuyện mà qua đây con sung sướng đâu có được. Con nghĩ không phải nghĩ gì vậy thầy? Bây giờ có cái làm cái giảng sanh đó, thì mình phải
bây giờ làm cho cha mẹ gia đình làm hết, rồi mai mốt mới tính sao mình qua bển rồi có độ thì mình chưa biết gì nữa. Vấn đề mới con bận gì mới nghĩ có cha mẹ gia đình thôi, thì nghĩ rộng hơn nữa, phước mới lớn hơn con. Thì mình nghĩ tới cha mẹ mình bây giờ nè, cổ quyền thất tổ. Đúng rồi, đúng rồi. Cái đó là thực tế của mình. Cái đó đúng, thầy hoàn toàn đồng ý. Ok. Bởi vì thầy mới dạy con một chiêu mới, chiêu thêm nữa là mình lo là cái căn bản của mình. Mình phải lo gia đình mình chứ không lo gia đình ai lo cho họ bây giờ, đúng không? Do đó là một bước đầu thôi. Phải lập cái nguyện đó, tôi qua đó, tôi lo gia đình tôi trước, rồi tôi mục tiêu tôi lo tất cả chúng sanh, chứ không phải tôi ngừng gia đình tôi đâu. Cái tâm mình phải mở ra. You have to open your heart. Tim cho nó to hơn tí nữa. Okay. Đáp Phật vợ tắt nghe được rồi mày hạnh quá, mày chưa vậy cái mày muốn làm này muốn làm vợ tắt nghe được cười có đấy mày tham quá bác cái gì mà cũng muốn hết trơn, mày có làm được cái gì không, mày có làm chọn Cái đó là hành chưa thôi, chưa xong thôi, không có dễ đâu. Đừng vợ em ơi. Phát nguyện là chết đó. Cái hành đó, hành sao? Ok. Quý sao có thắc gì? Dạ thầy, nếu mà thầy nói giống như các cơ thấp mà mình tâm bất loạn á, cái phước giống như nhập về dòng thánh. Thấp. Mình sang, tôi chưa nói chuyện sang, tôi nói chuyện bần của nông thôi. Bần của nông quan kia là ở như là khu El Monte. She says, what about the one mind unconfused? Is that enough to attain the upper grade? I say, no, it's not. It's only for El Monte quarters. Okay, El Monte is a poor area here, okay, which is right next to Rosemead where we are. Okay. Anyone else? Yeah. Thank you, Vidhay. So what happened is that you have to understand that when you make this vow here, your heart opens up. Cái vị biết không? Khi cái vị phát cái tâm, dám nghĩ cái tâm như cái tim cái vị nó nở ra, cái óc cái vị nó rộng ra. If you say, I vow to save all the Vietnamese, and you're Korean. Cái người Đại Hàn, coi thầy gặp thầy nói, vậy cô Đại Hàn có về, tôi phát nguyện cứu tất cả người Việt Nam. Cái đó là cái tim nó nở ra. It opens your heart, opens your brain, your minds. Okay? Is that clear? Thì thành như vậy mới tạo được cái phước cho mình. That's how you create a lot of blessings. Bằng cách mở cái tâm mình ra, đừng có eo hẹp. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Thầy, mấy người nói nếu mà làm cái bài vị mà cho chúng sanh thì có bằng giá không thầy? Bằng chứ. So someone asked a question. So what if we get a rebirth plaque for all living beings? Is it the same price? I say yes, it's the same price. Okay, for each and every one of them. Cùng giá cho mọi người chúng sanh. Con chó mèo cùng giá với nhau hết. Same price of your ex-wife as your current wife. Okay, any other questions? Yes. Thầy, giống như là sống mà mỗi cái tu sống là một chùa là hay hồi hướng vãng sanh. Thì cái pháp có lợi ích gì? Đó là bố thí đó con. Cái phước mình dự, mình cho hay cho mình dự.
là vô thị. Vô thị là cái hành đó, mình tu xong mình cho hết cái hành của mình, chưa dạng đó. Yeah. Mình chỉ nói nguyện thôi bây giờ, chưa nguyện. Mấy cái bà này bác sĩ lộ cổ phim và dạng hoa chưa hiểu nữa. He asked about what if you practice and you do a transference. What is that? To rebirth and for all living beings who attain rebirth. I said it's about the practice part. We're not there yet. Okay. All right. Any questions about vows? Okay. What about another vow? Có nguyện khác không? Can anyone think of any other vow? Ai có nghĩ cái nguyện khác không? Yes. Dạ thầy, cái nguyện mà mình thành Phật là giống như cái nguyện Phật A Di Đà, mình một kiếp thì mình về đó mình thành Phật đó thầy. Nên nếu mình không nguyện thành Phật thì mình khó về đó thôi. Thì phát Bồ Đề tâm đó cơ. Mới đi được. Nó tự động. Còn qua đó là phải phát mới qua được. Cái đó sẽ được dạy, đó dễ, phần đó dễ. Không đi được. So, the purpose of the vows, cái việc lập nguyện như vậy đó, is that the way the Asians do it. Theo người Á Châu ta làm như vậy. Tại sao ta dạy cái việc lập cái nguyện như vậy? Cái nguyện về con nguyện vãng sanh. I say I vow to be reborn to the Pure Land. That's the Asian's dharma. Okay. Pháp người Á Châu ta dạy như vậy. Con nguyện vãng sanh. Okay. See what happened is that it's very important because when they don't make it, nếu như mà họ không đắc được vãng sanh, là đại đa số sẽ không đắc được vãng sanh đâu. Because of that vow power right there is a hook that enables us to come and help you in the future. Okay? Cái nguyện rất quan trọng thưa quý vị. Hiểu cái phát nguyện là chỗ đó là tại vì nếu kiếp này cái vị không được á, thì kiếp sau đó cái người Basiloco được dạy là chỉ nguyện cho mình thôi đó. Thì trong tương lai mà đi không được, trong tương lai sẽ kiếp sau Phật Bồ Tát sẽ tới nhờ cái nguyện lực cái vị đó mà kéo cái vị đi được. Tại cái vị đã phát nguyện là chúng tôi có quyền kéo. Okay? Phật Bồ Tát có quyền kéo cái vị đi. Tại cái vị phát cái nguyện rồi. Okay? What happens is very important to make vows because that's you only make a vow for yourself and you don't make it. And most of you will not make it. You only make a vow for yourself. Then in the future lifetimes, the Buddhas and Bodhisattvas, okay, can come and help you. For example, let's say you make a vow. Ví dụ, cái gì lập cái nguyện. Xong rồi niệm Phật, tối ngày niệm Phật. So you make a vow, say, I want to be born in the Pure Land. And then you recite the Buddha's name day and night. Xong rồi lập cái nguyện, xong rồi ngồi niệm Phật. Nam mô Phật, Nam mô Phật, Nam mô Phật, Nam mô Phật. Đừng có chọc tôi. Phật. Don't disturb me, please. Leave me alone. Why you keep on disturbing me? Phật. Phật. Why you keep on bugging me? Leave me alone. Okay? And because of that, by the time you die, you don't go to the Pure Land. Cứ niệm Phật cả ngày mà cứ sân si cả ngày luôn nữa. One hand you recite Buddha name, the other hand you get angry at people. I'm cultivator, I'm true cultivator. Why do you come bother me all the time? Mình là người chân tu mà tới phá mình hoài kỳ cục dữ vậy. Vì cái như vậy đó mà không đi được. That's why they can't go. Okay? And they fall to become a cat. Thành mèo. Thành chuột. You go thành chuột, thành mèo. You become a rat, you become a cat, you become a hungry ghost. Okay? That's it. Bị kẹt, you fall. And in the future, because you made the vow right there, tại vì cái vị đã từng lập cái nguyện đó rồi, right? Even though you're a cat, mặc dù mình là con mèo, okay?
But the Buddha and Bodhisattvas will guide you to give you chances for rebirth. Mặc dù mình là con mèo, nhưng đều vẫn được Phật Bồ Tát dọn đường để mà đắc vãng sanh như thường, tại nhờ cái nguyện của mình. Because you pass vows, they can come and guide you. Okay? So that's why the vow is very important. Thành cái nguyện nó rất là quan trọng. Similarly, cũng tương tự như vậy. Nếu cái vị lập cái nguyện mà đại nguyện đó, that's how you make a great vow. Okay? Then you have, what's the difference between a small vow and great vow? Cái nguyện mà tiểu nguyện với đại nguyện nó khác nhau chỗ nào? What's the difference? Let's say you make a vow, a small vow, I go to the Pure Land. Tiểu nguyện nó đi Tây Phương Cực Lạc. Nguyện lớn hơn của nó là tôi đi Tây Phương Cực Lạc để về cứu người Đức. Okay. I want to go to the Pure Land to save all Germans. That's a big vow. Yes? Right? So what's the difference? Cái hiệu quả nó khác nhau chỗ nào thưa quý vị? Now you have the German Bodhisattvas help you, whereas over here there's no German Bodhisattvas helping you. See the difference? Is German Bodhisattva specialized in helping Germans? Because you vow to help Germans, the German Bodhisattvas will come and help you. You see that? Quý vị nghe có hiểu không? Quý vị phát nguyện là tôi muốn cứu, tôi qua Tây Phương Cực Lạc để tôi về tôi cứu những người mọi da đỏ. Thì có trong tương lai có những cái vị Bồ Tát, vị thần chuyên môn đi cứu mọi da đỏ. Thì vì cái nguyện quý vị họ có quyền tới cứu quý vị. Hiểu chưa? Mặc dù mình không phải là ngoại da đỏ mà vẫn được quý vị cứu như thường. Hay không? Vì cái đại nguyện của quý vị. Isn't it beautiful? Because your greater vow. Now the German Bodhisattva can come and save you even though you are not German. You get it, Xin Xin? The Taiwanese don't get it. Cái người Đài Loan không hiểu được. You get it? Thấy tuyệt vời. Thành ra quý vị hiểu cái pháp nguyện nó lời vậy đó. That's why you make greater vows. It's much more beneficial than making small vows. Thành quý vị lập cái tiểu nguyện không lời bằng lập cái đại nguyện. Thầy là lập nguyện hết. I vow everything. I vow to save the Vietnamese, the Germans, the Koreans, everyone. Right? Có lý không? That's a vow đó, mà cái pháp nguyện nó như vậy đó. Chứ đâu phải pháp nguyện là cực nguyện cho mình. You don't make vows for yourself. Come on. Yes. So even bigger vow, you get bigger tests. You get German test, Vietnamese test. Yes. To test that you really sincere to make that vow. You just say, Then you have more chances to create more blessings, even more blessings. Cái câu hỏi là nếu quý vị lập cái đại nguyện, càng nhiều đại nguyện thì càng nhiều cái thử thách. Cái thử thách là cái cơ hội để mình tạo thêm phước. Đừng có sợ gì mà sợ, don't be afraid. Đúng không? Sợ gì? Questions? Hay thắc mắc gì không? Yeah, câu quan trọng. Bồ Tát Đạo là mình đi cứu người ấy. Nguyện đi cứu người ấy. Đó là mình mới lập nguyện đó. Khi mà làm cái nguyện đó rồi là mình mới có đầu đi mà tìm cách mà cứu người ta. Thì cách nào? Mình tu thiền mà đắc đạo. Mình tu thủ nhãn để mình có võ. Mình ra quýnh lộn với ma quỷ để mình cứu người ta. Mình có pháp ấy rồi chứ đâu phải mình có pháp đâu. So how do you practice the Bodhisattva path? I mean, you become enlightened. You become enlightened first. Bồ Tát Đạo là trước như mình đắc đạo cái đã. Khoan nói chuyện cứu người ta nữa, đắc đạo cái đã.
bà phát bồ đề tâm, Bồ Tát đạo thì phải bả đi giúp người, đi khuyên dân người ngoài khó phải giúp người. Bà nói câu nào ta chửi bác câu đó. Cô Yin has a dear friend. Cô Cận Ngôn, để thầy giảng cho mọi người nghe. Cô Cận Ngôn có người bạn rất là thân. Who brought for the body mind. Phát cái bồ đề tâm, muốn tu Bồ Tát đạo. She wants to practice the Bodhisattva path. So she tells everyone you should, practice Buddhism and you should become a Buddha. Mới gặp người ta, gặp ai cũng khuyên là nên tu Phật đi theo đạo Phật, rồi phải tu để mà thành đạo. Mà nói bao nhiêu người ta chửi bao nhiêu. Every time she opened her mouth, everyone yelled at her and insulted her. Why is that? Tại sao như vậy? Nói enough blessings, no one believes you, không đủ phước người ta không ta. Tại sao vậy? Why is that? Bạn thân của Ngân đừng nói bậy đó nghe. This is của Yin's dear friend. Thì bỏ nhỏ rồi đừng có đụng chạm đó nghe. Đây đệ tử Ngài Tiến Hóa này. This is Master Shen Hua's dear disciples. Đệ tử thần tín Ngài Tiến Hóa đó. Cái đó sai lầm đó con. Thầy dạy con phát lớn, đừng nghĩ như vậy, đừng có đo lường, làm lớn luôn. Cái tính toán, nó đo lường, cái tâm đo lường, tâm nhỏ, phát lớn luôn, đừng có sợ, đừng có sợ nghe chứ. Thầy đâu có biết, bạn thân bả biết được, bạn thân còn mấy người mình nghi ngờ lắm. Đó. Tại sao vậy? Nhiều lý do đâu có biết được. How do I know? Hoặc có thể bà khùng, maybe she's crazy. Bây giờ thầy hỏi con Ngân, cô tới cô dạy cái thằng Á Lúng, mày tu, con tu Bồ Đề Pháp, Bồ Đề Tâm, con tu Bồ Tát Đạo đi con. Nó làm gì bây giờ? Đúng không? I said, you go in, tell your friend to go tell Alung there to bring forth the body, mind and practice the Bodhisattva path. What would Alung say? Alung would say, đúng không? Nó đâu có hiểu đâu. Thì không hiểu thì nó nói tầm bậy thôi. Hơi trước đó mà lo. If they don't understand, they say stupid things. It's no big deal. Đó, chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì, tại sao mình dạy mày đi tới khuyên nó tu Bồ Tát Đạo làm gì? Biểu nó là bú sữa nó lớn cái đã chứ. Đâu phải lúc nó tu Bồ Tát Đạo đâu. Đúng không? I explained to her, instead of telling Alung to vow to become a Buddha and practice Buddhism and save all living beings, I would tell Alung, go and drink more milk so that you can grow up quicker and then you can practice the Bodhisattva path. Chứ phải lúc cái Phật pháp mình á, người ta sai lầm chỗ đó. Những người học Phật pháp là ta sai lầm chỗ đó. All the people who practice Buddhism make this fatal mistake. They try to teach others about Buddhism without being asked. Cái người mà theo Phật pháp mình, người Phật tử đó, nó sai lầm ở chỗ là cứ đòi dạy người ta không hỏi mà đòi dạy người ta. Try to teach your daughter. You go home, try to teach your daughter about Buddhism. Về nhà đó, dạy con gái mình cái tin theo Phật, nó chửi trên đầu mình, nói mẹ cùng vừa để con yên thân. Ta lo chồng chưa xong mà đòi ta lo Phật. She says, I just got married. What are you doing?
bringing the Buddha into my family. I need to take care of my husband first. Tùy lúc. Thường thường mình phải đợi người ta hỏi. Người ta không hỏi mình im lặng. The rule of thumb, shut up until they ask you for help. Nhớ chưa? Không có được mở miệng. Người ta làm trật mình cũng chịu. Even if they are so wrong, you shut up. Nó sai dễ sợ lắm. Ok, mình im lặng mình nói vậy. Câm như cái hến vậy đó. Phải không? Câm như hến mà. Tại vì chứ phải lúc để mà nói. Cái lúc mà tốt nhất là khi nó hỏi mình. The best time is when they ask for help. That's when you explain. Không hỏi mình nói. Tập cho nó quen. Okay? Fatal mistake I saw the people who learn Buddhism. Tại cái chuyện mấy người học Phật Pháp sai lầm lớn dễ sợ lắm. Cứ đòi dạy người ta không, người ta không hỏi cái đòi dạy người ta không chửi mình sao được. Không hỏi mà đòi dạy nó chửi là đúng rồi. To me, if they don't ask you for help and you try to help them, they should insult you. That's well deserved. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. If not, then we stop here tonight. Không ai thắc mắc nên mình ngừng lại ở đây.